Chỉ với 10.000 đồng, bạn sẽ có 8GB data tốc độ cao và miễn phí gọi thoại. Các bạn thân mến, trong video này, mình sẽ giới thiệu đến các bạn hai gói cước của nhà mạng Mobi có mệnh giá là 10.000 đồng, sở hữu data siêu khủng đang được đông đảo khách hàng lựa chọn. Gói cước đầu tiên mình sẽ giới thiệu đó là gói cước ED với cước phí để đăng ký là 10.000 đồng cho một lần đăng ký. Bạn sẽ sở hữu ngay cho mình 8GB data tốc độ cao để sử dụng trong 24 giờ tính từ thời điểm đăng ký. Ngoài ra, bạn còn được miễn phí 10 phút đầu tiên của tất cả các cuộc gọi nội mạng và miễn phí 5 phút để gọi ngoài mạng. Đặc biệt hơn, bạn còn được miễn phí một tài khoản ôn luyện tiếng Anh TOEIC nâng cao trên Moedu. Để đăng ký và sử dụng gói cước, bạn hãy soạn tin nhắn theo cú pháp DL dấu cách ED gửi đến tổng đài 9084. Tiếp theo, mình sẽ giới thiệu đến các bạn một gói cước có mệnh giá là 10.000 đồng khác, đó là gói cước CD. Với cước phí để đăng ký là 10.000 đồng, bạn sẽ sử dụng ngay cho mình 8GB data tốc độ cao để sử dụng trong 24 giờ tính từ thời điểm đăng ký. Ngoài ra, bạn còn được miễn phí 10 phút đầu tiên của tất cả các cuộc gọi nội mạng và miễn phí 5 phút để gọi ngoài mạng. Đặc biệt hơn, bạn còn được miễn phí một tài khoản VIP Clip TV. Để đăng ký gói cước, bạn hãy soạn tin nhắn theo cú pháp DL dấu cách CD gửi đến tổng đài 9084. Như vậy, mình vừa giới thiệu hai gói cước siêu data và miễn phí gọi thoại của nhà mạng Mobi. Chúc các bạn đăng ký thành công một trong hai gói cước. Ngoài ra, các bạn có thể tìm kiếm các gói cước khác tại phần mô tả bên dưới video hoặc truy cập tại website mobifone.group. Tại đây, mình sẽ giới thiệu đến các bạn tất cả các gói cước 4G của nhà mạng Mobi. Nếu các bạn có câu hỏi, thắc mắc, cần hỗ trợ thì hãy để lại tin nhắn trong phần bình luận, mình sẽ giải đáp đến các bạn. Các bạn thân mến, như vậy video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình ngày hôm nay. Và hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.